Nguyễn Kim và Big Ben bùng nổ giảm giá, mua ngay đừng chờ, chỉ có tại Nguyễn Kim. Sự kiện bùng nổ giảm giá Big Ben 2018. Bùng nổ giảm giá mua ngay đừng chờ, bùng nổ giảm giá mua ngay đừng chờ, bùng nổ giảm giá mua ngay, mua ngay. Big Ben bùng nổ giảm giá, mua ngay đừng chờ. Quý vị và các bạn thân mến, chúng ta đang đến một trong những chương trình ăn khách nhất năm 2018. Nhanh như chớp. Thưa quý vị, hôm nay là một cái tập bán kết để tìm ra một đội bước vào chung kết. Thì quý vị đã biết, càng về cuối chương trình càng hấp dẫn và càng sôi động. Những người chơi bây giờ họ quá kinh nghiệm. Đầu tiên xin giới thiệu một đội mà vừa rồi họ đã chiến thắng chính gia đình họ. Đó là Lê Lộc, Hoàng Yến, Chibi và Thanh Duy. Chào anh. Yeah. Trời ơi, bữa nay lại chuyển màu sắc. Và tụi em trong lúc hậu trường tụi em còn phát hiện ra một điểm chung của ba đứa. Sao anh? Đó là Độc thân. yêu hết mình. Yêu hết mình. Đúng. Chơi hết sức. Đúng. Xài hết tiền. Ủa bây giờ là bữa nay còn được nhiều tiền đó mới được. Ông mới nói vụ xài hết tiền đó. Lộc ơi, Dạ. hình như mình chưa trả hết tiền cho bà make up phải không? Ủa sao vậy chú? Sao đây làm cái đầu gì kỳ vậy? Như hàng rào vậy con? Như hàng rào vậy con? Ủa con thấy đẹp mà. Đẹp Tụi mà. em cũng thấy đẹp nữa. Thấy đẹp mà. Cái khuôn mặt hình vuông này chú thấy không? Là cái giới hạn về thẩm mỹ của con nó cũng cao ha. Mình không đẹp thì mình phải đọc. Đúng rồi. Đội mình là khỏi cần làm gì hết, mình đã đọc rồi. Dạ. Và kiến thức vô cùng tận rồi. Hả? Cắt mắc cười quá. Cười vô mặt là hãy để người đối diện. 2, 3, nhìn. Rồi, được rồi. Trời ơi, ba đứa trên một cái máy bấm nút là bắt đầu pin chạy. Mời vào vị trí. Vô. Xin giới thiệu Piu Piu, Angela Phương Trinh và Thúy Ngân. Đôi này đội hình đẹp. Đôi này đội hình đẹp. Đội hình rất đẹp. Đây, hiện nay có hai cô gái đẹp đi với lại Phiêu Diêu, một chàng trai đẹp. Đó. Thì các bạn đã chiến thắng ở vòng ngoài. Dạ. Thì Phiêu Diêu ơi, Dạ. hôm nay mình đến đây vì điều gì? Mình đến đây vì tiền. Không phải Đây là là danh lộng mà. Sao anh nuôi gạt tụi em hoài vậy? Nếu không có tiền thì làm sao bước lên đà danh vọng? Những người đến chương trình là vì tiền thì ra về trắng tay và nhận được sự ê chề dành cho mình. Vào vị trí đi, để anh gấp quá, anh đang gấp quá. Không, bây giờ tụi em xin đính chính là đây là chỗ vị trí tụi em chiến thắng thường ngày là 2 lần trước chiến thắng ở đây. Tụi em thể Ủa, Ngân ơi, Ngân ơi, phong thủy. ba em làm giám đốc chương trình này hả? Bước vào vị trí B. Trời không được thì thôi. Ngân nói rằng là Ngân đóng phim nhiều những cái vai và không có khó ưa đúng không? Thì bị hu hay sao? Không có ai theo đuổi hay là chưa chọn được ai trong nhiều người theo đuổi? Dạ thì em nghĩ là hồi xưa là nhiều người theo đuổi thì mình chưa chọn được. Còn bây giờ mình muốn chọn tùm lum tùm la mà không ai theo đuổi. Tức là đang không có vệ tinh luôn chứ không phải là đó. Em buồn vậy đó. Không có gì buồn hết. Ông trời có mắt. Ông trời có mắt. Thì ngày hôm nay ông trời sẽ mở mắt ra để nhìn lại một lần nữa. Và anh sẽ giới thiệu cho một người trong chương trình này không thể thiếu được. Quý ông thi chấp Trần Anh Huy. Một mình chương trình này thèm anh thôi. Nào vẫn một yêu cầu cuối cùng. Nói một câu thôi. Đúng rồi. Đây Hồi nãy đứng ở trong nghe có cái điều gì ở ngoài này. Đây là đây. Dạ. Hãy quỳ xuống, quỳ một gối. Hả? Đây, nhìn qua đây. Cầu hôn anh Giang. Nhìn qua đây. Hãy nói một câu mà làm Ngân cảm động. Ngân, hôm nay em đẹp. Cả một bầu trời thương nhớ, chuyện tình thật đẹp đôi ta. Người hằng ở trong tâm trí, trong mỗi nhịp thở nơi đêm rồi này. Hôm nay em đẹp lắm. Chưa xong.
Anh hơi đau chân, cho anh đứng lên nha. Nào chúng ta cùng bắt đầu chương trình. Nhanh như chớp. Rồi, tất cả sẵn sàng chưa? Trước khi đến với phần tiếp theo, chúng ta cùng nghĩ giải lao trong giác. Quý vị và các bạn thân mến, chúng ta đang quay trở lại với chương trình Nhanh như chớp. Đây là vòng bán kết 1. Đó, chúng ta còn một cái bán kết 2 để tìm ra một đội nữa để đấu với đội chiến thắng ngày hôm nay. Ở bán kết 1 này, leo lên vị trí số 10, người đầu tiên 20 triệu. Còn một giải nữa cho người thứ nhì 10 triệu đồng. Bởi vậy là cả hai đội đều có giải. Không phải hai đội nhưng mà là hai cá nhân. Hai cá nhân. Rồi, cặp đầu tiên sẽ là ai? Anh khai trương cho. Mà chớp phèo quá mà. Rồi, mời anh. Phiêu Đây diêu. là phiêu Diêu. Hay là cứ chơi trò nhiều ra ít bị như cũ. Đúng rồi, 3, 2, 1. Nhiều ra ít bị. Rồi, ít bị. Lên Em con. lên. Lê Lộc, Lê Lộc, Lê Lộc, Lê Lộc. Khi đến với một người đàn ông, gì vậy? để từ bình tĩnh nghe chú nói. dạ. Khi mình đến với một người đàn ông, mình đối diện với họ, nhìn thẳng vào mắt họ, dùng mỹ nhân kế. Có yêu nói đi ngại gì. còn riêng con bỏ đi. Có hiểu không? Không, bây giờ Piu Piu nói một câu thẳng thắn là thấy nhan sắc của Lê Lộc hôm nay như thế nào? Em, Ủa sao tự dưng bây giờ nó lại đổ về em từ đấy? từ để nói nè. Thì anh nói đi. Nè, phiêu diêu nè. Dạ. Em muốn gì cũng được, tránh xa người ta. Không, em thấy là cá tính mà. Em thấy Đẹp cá đúng tính. không? Em chưa bao giờ thấy một người con gái mà làm tóc kiểu này hết á, 7 sắc. Rồi bây giờ quánh tôi xì đi. Chứ cái mặt này không ai nhường đâu. Quánh tôi xì đi. Hát ghê. 3, 2, 1. Anh không thèm dòm mặt em. Không, anh quay đi để cho nó là anh không nhìn vào kết quả, Công em bằng, hiểu không? công Chứ bằng. không phải là sao em tiêu cực Sao quá em cứ vậy? tiêu cực nghe cái Chính xác. nghe đúng điều anh nghĩ thế. 3, 2, 1. Go. Chưa. 3, 2, 1. Rồi thắng. Được quyền quyết định trước hay sau? Em lên trước. Thế thì Uyên làm gì? Lady là ưu tiên. Lady first. Cảm ơn anh. Đi vô cho duyên dáng. Đi. Chú ngơ ngác vậy? Chú không đồng ý hả? Chú đồng ý chứ, tại người ta muốn vậy mà, người ta muốn lên trước để khỏi phải nhìn thấy con, hiểu không? Và bây giờ chúng ta cùng với phiêu diêu nhanh như chớp. Câu đầu tiên, cầu gì nhẹ nhất? Cầu phao nhẹ nhất. Cầu phao, không chính xác. Cầu lông. Chính xác. Cầu lông. Cầu lông. Ăn gì đau khổ nhất? Này dễ, đến đây nhiều. Ăn gì đau khổ nhất? Ăn cục tức. Đúng mà. Ăn vô người ta đau khổ là đúng rồi. Cũng Không, tạm chấp nhận ha. mình Tạm chấp nói nhận. Lên. Đúng. Trái gì có nhiều mắt nhất? Trái gì có nhiều mắt nhất? Em biết có một trái rất là nhiều mắt nhưng không biết có phải nhiều mắt nhất không nè. Trái na. Trái na cũng hợp lý. Lên. Dạ. Ok. Trong câu tam tòng tứ đức, tam tòng là gì? Chết rồi. Cái câu này ngày trước em có đọc xong rồi em lại quên. Ba cái tam tòng là ba phận, ba cái trách nhiệm của người con gái đúng không ạ? Người phụ nữ. Của người phụ Xưa. nữ. Đúng rồi, là đức là cái Nói đi. trách nhiệm của người con gái. Không chính xác. Hoàng Yến Chi Bi trả lời đi. Tam tòng là gì Chi Bi? Đại gia tòng phụ, xuất giá tòng phu, phu tử tòng tớ. Rồi. Người ta thường nói mềm như cây gì, cứng như cây gì? Mềm như cây liễu, cứng như cây sắt. Không Cây chính sắt. xác. Cây tùng. Đúng. Liễu tùng là một đôi với nhau.
Làm cái gì càng cắt thì nó càng dài. Làm cái gì càng cắt thì nó càng dài. Đốt tre. Không chính xác. Đó là làm nail. Làm nail đúng không anh? Tắt Không thì chính tắt xác. nó Đó không là phải làm à? phim. Càng cắt thì phải quay đi quay lại, cắt quay đi lại thì phim sẽ càng dài ra. Lại à. Cái này là em cũng không nghĩ ra được đấy. Thành Cát Tư Hãn là tên của một địa danh hay một nhân vật? Nhân vật. Chính xác. Thành Cát Tư Hãn là vị vua đầu tiên của đế quốc nào? Mông Cổ. Lên. Hay quá. Vó ngựa của quân Mông Cổ từng chịu thua 3 lần trước nước nào? Việt Nam. Tên cổ, tên phải đặt đúng cái tên đó. Tên là Đại Việt. chính xác. Hay quá. Đất đai ở Mông Cổ phần lớn là đồng bằng hay sa mạc? Của gì ạ? Mông Cổ. Sa mạc. Không chính xác. Trời ơi. Lỗi rồi. Ok. Thảo Nguyên. Thảo Nguyên, Thảo Đúng Nguyên, rồi. Thảo Nguyên, đúng rồi. Loài gì hiện nay có hơn 7 tỷ cá thể trên khắp thế giới? Loài người. Chính xác. Câu này dễ nhất ha. Thảm gì có nhiều người muốn được bước lên nhất? Thảm bay. Không chính xác. Thảm đỏ. Thảm đỏ đúng. Thảm Bởi vì đó là đỏ. cái thảm của danh vọng, của sự hào nhoáng, sự Đúng lấp rồi. lánh. Thảm gì mà không ai muốn gặp? Thảm họa. Đúng rồi. Chính xác. Hay quá. Thảm gì lớn nhất trên toàn cầu? Thảm thực vật. Chính xác. Hay à. Đất nước được UNESCO công nhận nhiều di sản văn hóa nhất thế giới là nước nào? Nước Ý Nước Ý, ok. với 54 di sản. Wow. Wow. Như vậy là sau 2 phút thì Phiêu Diêu đã mang về 3 đáp án liên tiếp chính xác. Chúc mừng. Chúng ta cùng gặp gỡ lại Lê Lộc. Rồi Lộc ông bé ơi, bước đi cố tự lên. tin hết sức ha. Em có đổi lại mấy cái màu của cái này không? Gì vậy anh? Anh tưởng là mỗi lần xuất hiện nó sẽ màu khác nhau để mọi người chú ý xem là màu nào với Em màu đâu có nào. rảnh. Đã là ủa anh đâu phải là ba em. Anh đâu phải má em. Sao anh mấy câu vậy? Thấp lắm em. Thấp là mấy câu. Ủa tại sao em nhìn anh ghê? Hai đứa ơi, thời gian nhìn tính sao đi, lên thi nha. Ủa chưa biết mấy câu. Không cần biết, lên. Ủa gì kỳ vậy? Ủa Và bây giờ cùng Lê Lộc nhanh như chớp. Câu gì nhẹ nhất? cầu vồng. Cháu tôi đã bắt đầu hoang mang rồi. Cũng được vậy. Thì Không, cầu được vồng mà. cũng là một trong những đáp án mà chúng ta thiết nghĩ là chúng ta phải đưa vào cái bộ gọi là trả lời ha. Bởi vì thực sự ra chúng ta cũng không biết nó nặng bao nhiêu và nhẹ Đúng bao nhiêu ha. rồi. Nó chỉ Nhưng mà là nó chỉ bay hơi lơ lửng nước trên bầu thôi. trời thì lúc có lúc không thì cũng là nhẹ nhất ha. Dạ đúng rồi. Lên ha, lên ha. Đúng rồi em ơi, cố lên em ơi. Ăn gì đau khổ nhất? Ăn đánh. Đúng rồi. Đúng lên, rồi. lên. Đúng luôn. Yes. Ăn đấm. Trái gì có nhiều mắt nhất? Ủa mắt là hột phải không anh? Không phải, mắt là cái ở ngoài á. Tại sao phải giải thích? Ở đây xin có lỗi. MC mà. Xin lỗi em, dạ, xin lỗi em, dạ. Xin lỗi anh. Ủa xin lỗi anh, dạ. Trái mắt mèo. Không chính xác. Trái thơm. Cái khờ. Trái thơm chính xác. Rất là Trời nhiều mắt. ơi em Là nãy số mấy? Số Số 2. hai. Trời ơi chết thiệt. Bây giờ làm sao có cơ hội lên nữa đây. Trong câu tam tòng tứ đức, tam tòng là gì? nè. Đọc cho đúng nha. Phụ gia tòng phụ, xuất giá tòng phu, phu tử tòng tử. Không chính xác. Đúng rồi. Tại gia tòng phụ. Đại gia tòng phụ chứ không phải Đại phụ gia gia tòng tòng phụ. phụ. Phụ gia là cái chất mà chúng ta dùng Gia vị mà phụ vô. trong trong Ủa anh trong ơi, nấu nướng trong công nghiệp. anh là em nói đúng thôi, cứ sai một chữ thôi mà. Trời. Anh vừa đọc đúng ý luôn mà không đọc câu đấy còn bị Bây sai. giờ nè, con tên là Lê Lộc. Dạ. Người ta nói con là Lê Lé, Lê La, Lê Lú, chịu không? Nhưng Không mà chịu. anh cũng phải vô duyên cho em chứ, lâu lâu em mới thông minh được một câu. Nắm tay chú. Đừng nói gì thêm nữa, khán giả đang xem mình đó. Nha con. Em nói đúng không quý vị? Đúng không? Tào lao. Người ta thường nói mềm như cây gì, cứng như cây gì. Hết giờ. Cô đang câu giờ đúng không? Không, con đang suy nghĩ. Cây chổi. Đó. Không chính xác. Mềm như liễu, cứng như tùng. Làm gì càng cắt thì nó càng dài. Càng cắt càng dài. Sao ta, cái gì ta?
Không chính xác. Hai cái bà kia múa đương đại hoài mệt ghê á. Là phim Thành Cát Tư Hãn là tên của một địa danh hay một nhân vật? Thành Cát Tư Hãn là tên của một nhân vật. Lên. Thái em ơi. Kêu, câu sau Đừng chết có đi. nhếch môi, câu sau chết nè. Thành Cát Tư Hãn là vị vua đầu tiên của đế quốc nào? Dễ gì biết. Đế quốc Đế quốc đế, không chính xác. Thành Cát Trời Tư Hãn, ơi. Mông Cổ, vó ngựa của quân Mông Cổ từng chịu thua 3 lần trước nước nào? Việt Nam. Tên của đất nước thời điểm đó là gì? Thăng Long. Không chính xác. Việt Nam đúng không mà ông anh? Đất nước lúc đó tiền thân tên là Đại Việt. Đất đai ở Mông Cổ phần lớn là đồng bằng hay sa mạc? Sa mạc. Không chính xác. Thảo Nguyên. Tự nhiên hỏi đồng bằng hay sa mạc cứ không phải không biết. Loài gì hiện nay có hơn 7 tỷ cá thể trên khắp thế giới? Cái này không biết cái này Dạ, thôi. dạ. Loài gì hiện nay có hơn 7 tỷ cá thể trên khắp thế giới? Như vậy là sau 2 phút thì mang về được tất cả là 2 câu. Trong khi đó phiêu diêu thì được 3 câu. Tỷ số hiện tại là 1-0. Bây giờ mình thắng 1-0 rồi ha. Bây giờ người thứ hai là ai? Và em. Trời ơi, Thúy Ngân và Thanh Duy. Tự lên luôn ạ. Cho Thúy Ngân chọn. Em vô sao? Mời Duy lên trước. Hay quá anh ơi. Cùng Thanh Duy nhanh như chớp. Bắt đầu. Câu nào lấp lánh nhất ở thành phố Hồ Chí Minh? Cầu ánh sao. Lên. Hồ nào có chứa mặt trăng? Hồ Bán Nguyệt. Để Nguyên là quả núi chẳng bao giờ chịu già, có sắc vào thành ra vật che đầu bạn gái là chữ gì? Đọc lại. Có sắc là chữ non, có sắc là chữ nón. Lên, lên. Hay quá. Hay quá. Giỏi quá. Con chuột nào không có đuôi? Con chuột máy tính mà nó không dây. Lên, lên, lên. Lên. Chuột máy tính không dây. Con trâu và con bò có gì khác nhau mà không phải đặc tính sinh học hay cái tên? Có cái gì khác nhau? Ví dụ như là Thì nhai có lại một, á, là không tính. một con thì đẻ ra con bê, còn một con là đẻ ra con nghé. Sinh học là đẻ nè, là nhai lại nè, là bao tử nè. Con không phải là thế đâu, là người ta thường dùng trâu để kéo cài, còn bò thì không. Bò Không, lấy chính sữa xác. thôi à. Cây xuống. Xuống. Khác nhau. Con bò không có trong 12 con giáp. Trời ơi, Xa quá vậy. Cái gì? Ok fine. Chương trình đã hỏi một câu như vậy rồi thì tôi phải chấp nhận thua chứ sao vậy. Con gì suốt ngày bụng rầu? Em chỉ biết là trái sầu đâu thôi, nhưng mà trái sầu đâu thì Con. không đúng. Con đúng không? Con gì cũng hay buồn rầu. Con chắc là con gái quá. Không chính xác. Em biết câu này anh. Con ve sầu. Đúng rồi. Xin Con lỗi. bé sầu đúng không anh? Đúng rồi. Là chân nhưng không có chân là gì? Là chân nhưng không có chân là cái chân bàn. Không chính xác. Không phải hả? Chân bàn gọi là chân bàn. Cho em suy nghĩ nha. Là chân mà không có chân. Xa tích kìa, em có thấy không? Chân trời. Đúng rồi. Chân trời. Nướng mà không nướng là khi nào? Cái gì? Nướng mà không nướng là, Là khi mà nào? mình ngủ nướng á. Mình Là đó. Sáng mà không sáng là gì? sáng sủa á. Chính xác. Sáng sủa là mặt, ví dụ như bé ăn mặc sáng sủa quá là mặt. Chứ đâu phải là cái mặt nó sáng ở đâu. Đúng rồi. Đâu phải hoặc mặt sáng ở đâu. Ê, bé là sáng dạ quá là sự thông minh. Đúng rồi. Rồi bé là tối dạ quá là hai đứa đó. Là hai đứa đó. Anh này chị nói đồng đội em. Cái gì càng đắt lại càng thích? Đắc đạo. Không chính xác. Đắc giá không anh? Độc đắc. Chúng ta làm nghệ thuật mà. Đắc xô. Đắt xô. Đắc xô. Bán quán cơm đắt khách ví dụ vậy. Cái gì bỏ vào như gạo sôi lên chín ngọt chẳng ai chối từ? Gạo nấu. Cá bông lao. Không chính xác. Cá cơm. Trời ơi, nãy tính Trời ơi, không nghĩ ra luôn. Cung gì mà con người không dùng để bắn? Cung mọi cả. Cung
cung điện. Cung bò cạp. Cung bò cạp hả? Cung hoàng đạo đó. Cung điện không đấu không được vậy. Em trả lời có kịp đâu. Ok. Và như vậy là sau 2 phút Thanh Di mang về 4 đáp án chính xác. Chúc mừng. Gặp gỡ lại Thúy Ngân. Mấy câu vậy anh? 4 câu. Sao vậy? Đau bụng hả? Đau bụng hả? Dạ không, em lo. Thôi lo vui thôi, hả? chơi vui thôi. Lo vui thì vẻ. mình chỉ cần mặc vậy thôi nè. Là nó em làm gì? Tức đau bụng. Không, tại em đau, em lo thường là biểu hiện của em là vậy đó. Vậy hả? Mỗi người mỗi khác á anh. Lên ghế này, nếu đau bụng lên ghế luôn. Lên ghế nào. Chúng ta cùng với Thúy Ngân nhanh như chớp. Cầu nào lấp lánh nhất ở thành phố Hồ Chí Minh? Đừng có bẻ tay nữa, nó gãy bây giờ. Có ánh sao. Đúng rồi chị ơi. Có ánh sao. Lên. Hồ nào có chứa mặt trăng? Chứa mặt trăng hả? Mặt trăng là nguyệt. Hồ Bán Nguyệt. Lên. Để nguyên là quả núi chẳng bao giờ chịu già, có sắc vào thành ra vật che đèo bạn gái. Cái gì anh? Để nguyên là quả núi chẳng bao giờ chịu già, có sắc vào thành ra vật che đầu bạn gái là chữ gì? Để nguyên là quả núi có sắc vào che đầu bạn gái. Che đầu là... Khoan để em suy nghĩ nha. Che đầu là gì ta? Nón. Dù. Mũ. Để nguyên là quả núi. Mũ là nếu mà không có dấu là... Nón là... Non đúng không anh? Trả lời cho bà hỏi. Non và nón. Lên. Con chuột nào không có đuôi? Con chuột máy tính. Lên. Có lên một câu nữa. Con Trời. trâu và con bò có gì khác nhau mà không phải đặc tính sinh học hay cái tên? Người ta thường nói là Lì như trâu. lì như trâu, còn ngu thì như bò. Khoan nha, em đang suy tính rồi. Lì như trâu, ngu thì ngu như bò. Con trâu đẻ ra con Nghe. nghé, con bò đẻ con dê, con B. con b. Nhưng mà cái đó đâu phải đặc Đó là đặc tính sinh học đặc đó. tính rồi. Con trâu với con bò khác nhau gì ta? Sở thích. Lì như trâu, ngu như bò. Rồi không chính xác. Là cái gì ta? Trinh nói cho bạn biết nào. Vì con trâu là trong 12 con giáp mà con bò không có. Khó nhờ. Con gì suốt ngày buồn rầu? Con ve. Ve sầu. Lên. Yeah. Hay cái này nghĩ được là hay. Là chân nhưng không có chân, đó là gì? Là chân hả? Chân trời. Lên. Hay. Nướng mà không nướng là khi nào? Ngủ nướng. Lên. Hay. Hay quá. Sáng mà không sáng là gì? Bóng sáng, nếu mà sáng theo nghĩa đen á là bóng đèn. Em đang phân tích nha, bóng đèn chiếu sáng đồ này kia. Nhưng mà sáng còn gì sáng khác rồi không ta? Sáng tỏ, sáng dạ. Lên. Cái gì càng đắt lại càng thích? Càng đắt càng thích hả? Đắt nhân tâm, đắt khoan từ từ. Đắt Hết giờ. Như vậy là tỷ số hiện tại là bạn được 4. Ở vòng này các bạn huề nhau, tỷ số hiện tại vẫn nghiêng về bên phía đội Thanh Duy là vẫn là 1-0. Đây bên này. À, tỷ số hiện tại vẫn nghiêng về đội mình, vẫn là thắng 1-0. em thù anh rồi đó. Và bây giờ còn ai khác nữa? Em sẽ làm phút chính. Hoàng Yến Chi Bu lên đi. Hoàng Yến Chi Bu. Ai lên trước? Thì đi cho công bằng. 1, 2, 1, xì. Thắng được quyền quyết định. Em đi ra. Xin lỗi mọi người nha, có một đồng đội nó hơi ngầu. Bây giờ chúng ta cùng với Angela Phương Trình nhanh như
Thì nếu chúng ta đã coi những số trước thì Angela Vân Trinh vượt lên rất là nhiều câu hỏi ha. Thì ngày hôm nay chúng ta cũng sẽ đến Angela Vân Trinh một lần nữa để coi hôm nay có tu luyện được bao nhiêu câu hỏi rồi. Sợ dở hơn quá nè anh. Câu đầu tiên, Dạ. Simba G, 4G. Chữ G ở đây có nghĩa là gì? Chữ G là cái gì trời? Trả lời lại đi. Chữ G là Giang. là vùng miền á, không phải. Là Simba Giang, 4 Giang á, được không anh? Rồi chính xác. Trời ơi, chứ là Có phải Chữ là... G đó là viết tắt của generation, là thế hệ. Ồ, không biết. Em tưởng là gigabyte. khó quá à. 500 tạ lúa lớn hơn gấp bao nhiêu lần 5 tấn lúa? 500 tạ là 500. Nhức đầu lắm, em tính ra đâu. Em trả lời đại đi, có khi đúng á. Cả hai cái thì Em cứ trả lời như đại. nào? Gấp bao nhiêu lần 5 tấn lúa? Gấp 5. Không chính xác. Là 5 tấn là bằng 50 tạ, đúng chưa? Đúng chưa này? 5 Dạ, tấn là đúng. bằng 50 tạ. Thì 500 tạ là nhân với 10 lên, Dạ. đúng chưa? Dạ. Là bằng 10 lần. Dạ. Đúng chưa? Rồi. Rồi em hiểu Từ rồi. sai phải đọc đúng như thế nào? Từ sai phải đọc đúng như thế nào? Đọc đúng chữ sai. Chính xác. Đúng không? Từ sai phải đọc đúng như thế nào là từ sai. Trời. Cảm ơn. Gạo là cơm gì? Cơm nhưng mà không có nấu từ gạo. Là nấu cơm không nấu bằng gạo, chứ nấu bằng gì? Thì đó. Cơm nấu bằng gạo là nấu bằng cơm tấm á. Không chính xác. Không là gạo tấm, Cơm nếp. cũng là gạo nếp. Cơm dừa. Có phết á. Cơm dừa là cơm gì anh? Có cơm dừa là ở trong của cái trái dừa. Cái dừa ở bên trong gọi là cơm dừa. Khó quá nhờ. Ở chỗ nào mà con trai có thể sinh con? Câu này Con rất dễ. trai có thể sinh con là con trai dưới đại dương đúng không anh? Chính xác. Cầm cái gì rất mệt. Rất mệt hả? Ừ. Cầm cái gì mà rất mệt. Trái oxy. Không chính xác. Trái phổi. Chính xác. Ai biết? Cầm cự không anh? Cầm cự hoặc là cầm hơi. Ai người bơi giỏi lặn tài, khoan đục thuyền giặc, đánh tan quân thù. Ai cũng biết, đã từng học. Bơi đục thuyền giặc là đánh tan quân thù. Cháu tôi biết không? Biết chứ. Điêu thuyền. Không chính xác. Ở thảo cầm viên có cái hồ bơi. Anh đã bảo ếch chứ mà. Kêu đúng không Ở anh? thảo cầm viên có cái hồ bơi. Ếch kêu đúng không? Ếch kêu. Đúng không? Kêu là cái gì? Kêu. Em tưởng là điêu thuyền. Em tưởng là đố mèo. Hãy lắng nghe đây. Ba Lan và Hà Lan là hai đất nước thuộc châu Âu. Còn Phần Lan thuộc châu lục nào? Phần Lan. Trời ơi. Cũng châu Âu luôn à. Chính xác. Loại thực vật nào sau một đêm có thể mọc cao từ 10 đến 1 mét? Phải không? Cái gì vậy ta? Cái tre hoặc cái dây leo. Cái tre. Giá. Không phải. Rồi đại đi đâu từng ô đi Không chính xác. Ai biết? Tre hả anh? Tre chính xác. Ồ, tre hả? À đúng Tre. rồi. Bánh tro còn được gọi là bánh gì? Không. Bánh than hả? Không chính xác. À em nhớ là bánh có 5 tháng 5 không anh? Bánh đú. Có một con chim đậu trên cành cây, 100 con chim khác bay lại, hỏi trên cây có bao nhiêu con chim? Con chim đập treo trên cành cây, 100 con chim khác bay lại, hỏi có bao nhiêu cành cây? Có bao nhiêu con chim? Có một cành cây có một con chim đậu, 100 chim khác bay lại, Nó có rồi đậu. bay đi Một con. dẫn một con chim. À. Hiểu chưa? Hiểu chưa? Ừ. Một đáp án chính xác. Một hai. Học chúng ta cùng gặp trở lại Hoàng Yến, Chibu. Xin tất cả mời Thanh Di. Và bây giờ xin mời các bạn hãy cùng quay trở lại. Một tràng pháo tay để chào đón sự trở lại của Hoàng Yến TV. Rồi, mời Chibu lên. Mời Hoàng Yến Chi Bi. Cảm ơn Angela. Phương Thanh. Chúng ta cùng gặp gỡ Hoàng Yến Chi Bi. Bắt đầu. Xin
chim 3G, chim 4G, chữ G ở đây có nghĩa là gì? Là mạng ạ? Không chính xác. Đó chính là tên tiếng Anh generation, là thế hệ. 500 tạ lúa lớn hơn gấp bao nhiêu lần 5 tấn lúa? Gấp bao nhiêu lần 5 tấn lúa hả? Gấp 10 lần. Chính xác. Em cứ tưởng em ngu lắm nhưng mà hình như vẫn còn được một tí. Từ sai phải đọc đúng như thế nào? Từ sai là đọc là sai anh. Đúng chính xác. Thắng rồi. Là cơm nhưng không nấu từ gạo, là cơm gì? Lại xuống rồi. Nói đại đi. Cơm nước. Không chính xác. Cơm dừa. À, cơm dừa. Ở chỗ nào mà con trai có thể sinh con? Ở chỗ nào mà con trai có thể sinh con á? Mí. Trai á chị, con trai, con học trai á. Nước. Nước. Đúng rồi. Đúng không? Cầm cái gì rất mệt? Cầm lòng hả? Cầm lòng mà em cảm thấy mệt ấy. Không chính xác. Rồi, bỏ qua. Gì đấy? Cầm hơi hả? Cầm hơi nè hả? Cầm hơi hả? Người bơi giỏi lặn tài, khoan đục thuyền giặc, đánh tan quân thù. Ai? Ê, cái này. Đúng Gì đó? rồi, đúng rồi đó. Hồi xưa đó. Gì đó? Cái gì đó? Đúng rồi đó. Đây, ở Cái đây. mà cầm mấy cái cọc xuống Đấy. sông đó. Đúng rồi. Hành xanh. Từ từ, Nguyễn Bình Khiêm à? Bỏ đại đi. Thôi, đại đi ha. Nguyễn Huệ hả? Rồi sai rồi. Không chính xác. Anh nhắc đi nè, em nhớ. Yết Kiêu. Đó. Tức là em biết cái vụ đấy nhưng mà chỉ là em không nhớ. Cái đó tự phải nhiên. vụ em, cái đó là lịch sử mà. Cái đó là lịch sử mà. Vâng, ý là em đã học qua rồi, anh hiểu không? Rồi. Ba Lan và Hà Lan là hai đất nước thuộc châu Âu. Còn Phần Lan thuộc châu lục nào? Phần Lan là châu Âu. Chính xác. Loài thực vật nào sau một đêm có thể mọc từ 10 cm đến 1 mét? Rễ cây ạ? Thực vật đấy, cao đấy, rễ là nằm xuống dưới đấy, Là không chính xác ạ? rễ, rồi. Là em đi xuống. Xuống đi nhá, Sao xuống đi kìa? không chính xác. Là cái gì hả anh? Tre. Tre. Và bánh tro còn được gọi là bánh gì? Thế là bánh giò đúng không? Chính xác. Có một con chim đậu trên cành cây, 100 con chim khác bay lại, hỏi trên cây có bao nhiêu con chim? 100 con khác bay lại chắc gì á, đậu trên cây một con. Chính xác. Ba bạn vừa là cảnh sát, vừa là lính cứu hỏa, vừa là bác sĩ. Vậy tóm lại ba bạn làm nghề gì? Hình như đi xuống à? Đi xuống à? Xuống đấy, xuống đấy. Diễn viên. Chính xác. Như vậy là không cần quan tâm gì thêm nữa. Chúng ta đã thắng rồi. Dạ. Chúng ta mang về được tất cả là 2 cái bán liên tiếp chính xác. Thế nên tỷ số chung cuộc hiện tại đến thời điểm này là 1 đều. 1 đều. Bây 5 giờ vòng á? cặp tiếp theo, hai người khác không phải là hai người vừa rồi. Sao mình không quên thôi em lên trước cho. Ok. Rồi, bên đây là ủa, rồi ai lên ghế trước? Lộc chơi luôn đi em. Lên luôn đi Lộc em lên ơi. luôn đi. Trời ơi. Lộc chơi luôn. Anh ép em luôn. Hãy cùng một lần nữa với Lê Lộc nhanh như chớp. Trong bài hát Rồi vô chuyên môn rồi. là một bài rất hay. Bài này chúng tôi đã khảo sát trên 185 trẻ em học sinh trường tiểu học. Tất cả đều thuộc và hát đúng chính xác, không sai một từ nào cả. Trong bài hát Vườn cây của ba, hãy liệt kê những cây nào má trồng. Ba em trồng Má trồng cây- Má trồng toàn những cây dễ thương. Nào là hoa là bông ra trái. Còn ba trồng toàn cây dễ sợ. Cây xù xì, Cây xù xì với lại ghê. do ghê. Má trồng toàn những cây dễ thương. Nào là bông. Không chính xác. Nào là hoa là dâu là lúa. Con má trồng toàn cây dễ sợ. Cây xù xì, cây lại mỡ gai, cái cây bự bào là chảy máu, cái sầu riêng cái chuối đào luôn. Con nít nào biết cái bài Hỏi ba này? em trồng đi là em biết liền á. Thôi đi. Giờ hỏi ba làm chồng nè. Cây gì ăn được mà không trồng được? Cây lúa. Không chính xác. Nói đại á, nói đại á. Cây kem, cây kẹo. Cây Trời kẹo. Kẹo. Có cái gì có thể giải hết tất cả các câu đố trên thế giới?
Đáp án. Chính xác. Giỏi quá. Lê Lộc à, hãy lấy lại phong độ cho em. Em đang lấy lại phong độ đấy. Đúng. Trứng của con gì lớn nhất thế giới? À, trứng khủng long. Chính xác. Yes. Đó đó. Lê Lộc à, chó nào không biết sủa? Cái con chó bằng đá. Chính xác. Hay quá. Con chó đá. Cái gì mất đầu vào buổi sáng và có lại đầu vào buổi tối? Cái đèn. Không chính xác. Cái gối. Hồi nãy em suy nghĩ cái gói luôn mà em không nghĩ là tại sao nó mất đầu. Bắt đầu cứ làm việc sáng. Mình sáng ngủ dậy á thì mình lấy cái đầu mình ra rồi thì là mất cái đầu mình, tối mình ngủ lại mình đè đầu mình xuống lên. Loại nước gì mà mùa nào cũng không ấm? Nước lạnh. Trả lời quỳ vốn vậy. Nước lạnh thì người ta đố làm gì nữa? Ở chương trình này có nhiều câu đố nó dễ dàng lắm. Không, nước lạnh thì mùa nào cũng lạnh. Nước đá. Lên. Đi vào chỗ trống. Làng tôi có lũy tre xanh, có sông chấm chấm uốn quanh xóm làng. Có sông Kinh Thành. Có sông Kinh Thành không chính xác. Có sông. Đấy là thơ rồi, đấy là Có thơ. sông Tô Lịch uốn quanh xóm làng. À, Loài chim nào có khả năng bay ngược? Chim yến. Không chính xác. Chim ruồi, nhỏ xíu bay nhanh lắm. Thẻ thơ mỗi dòng có 5 chữ được gọi là thẻ thơ gì? Trời cháu tôi. 5 chữ. Lục bát. Lục bát. Khoan lên 5 chữ. Từ từ. Nó là đúng nhanh luôn. Em chưa có chốt gọi. Nè, thế thơ 5 chữ. Thế thơ 5 chữ. 5 chữ là lục 5 là lục đó. Đây nào. Thẻ thơ mỗi dòng có 5 chữ được gọi là thẻ thơ gì? Ngụ ngôn. À, ngụ ngôn bác cứu đường luật đồ đó phải không? Đúng rồi. Cái chỗ này chắc không có lấy đâu. Mới dạy hồi nãy luôn con, cái gì con không biết thì con nói trả lời sai, nó cái này con chưa rành lắm chứ con đừng phân tích, vậy mà phân tích hoài. Như vậy là sau 2 phút thì Lê Lộc mang về 3 đáp án liên tiếp chính xác. Chúc mừng. Chúng ta gặp gỡ lại Thúy Ngân. Ủa chị lên luôn hả? Chị lên. Đi lên luôn hả? Đi lên, lên. Anh ơi trả lời được mấy câu vậy anh? lên đi. Nói lỡ rồi chị đi luôn đi. Trả lời được mấy câu vậy anh? Mấy câu được. Còn có hả? Ba bốn gì anh? Không có chương trình ra gì hết. Run quá. Hãy cùng đến với Thúy Ngân trong Nhanh Như Chớp. Trong bài hát Vườn Cây của Ba, hãy liệt kê những cây nào má trồng. Má trồng hả? Trả lời. Nào là rau là hoa, nào là hoa là rau là lúa. Chính xác. Anh chưa rồi nghe bài luôn. Cây gì ăn được mà không trồng được? Cây kẹo. Chính xác. Hay em ơi. Hay. Cái gì có thể giải hết tất cả các câu đố trên thế giới? Câu trả lời của cái câu đố đó thôi là cái đáp án. Lên. Trứng của con gì lớn nhất thế giới? Trứng đà điểu. Chính xác. Hợp lý mà, hợp lý. Đà điểu khủng long hay nào? Trả lời trứng khủng long rồi. Khủng long không đúng nếu mà tính cả, còn Đúng thời hiện không? tại- Chứ khủng đúng rồi, long. đúng rồi. Hợp lý. Trứng khủng long cũng đúng mà. Đấy là tính cả. Chó nào không biết sủa? Con chó giả, con chó đồ chơi. Lên. Cái gì mất đầu vào buổi sáng và có lại đầu vào buổi tối? Đầu gối, đầu giờ. Giờ sáng thì đâu có giờ vào đầu giờ tối đâu. Đầu giờ. Đầu giờ là cái gì? Đầu Không giờ chính xác. đầu giờ tối Không chính thì xác. không có trong đầu giờ sáng. Cái gì Trinh? Cái gối. Loại nước gì mà mùa nào cũng không ấm? Nước đá. Rồi chính xác. Hay Điền em vào ơi. chỗ trống. Làng tôi có lũy tre xanh, có sông chấm chấm uốn quanh xóm làng. Có sông. Làng tôi có lũy tre xanh, có sông cư ngụ, có. Không chính xác. Đó là sông Tô Lịch. Loài chim nào có khả năng bay ngược? Chim có khả năng bay ngược hả? Chỉ có biết cá thôi. Cá hồi bay ngược dòng. Chim bay ngược hả? Chim gì mà bay ngược trời? Nó không thấy đường sao nó bay? Con chim mà không phải con chim á. Chim mà không phải con chim. Con đó vẫn là con chim. Mà nó là con chim. Ừ. Mà tên nó phải con chim. Mình đừng gợi ý luôn nè. Thiệt á, em nói thiệt á. Con chim én. Chim én không chính xác. Sao mọi người đều đoán là chim yến, chim én nhở? Con chim ruồi. Chim ruồi.
đủ phải không? Thẻ thơ mỗi dòng có 5 chữ được gọi là thẻ thơ gì? Đợi thơ. Ngủ luôn. Ngủ tới mai. Ngủ tới mai. Ngủ ngôn. Ngủ ngon. Như vậy là Thúy Ngân đã vượt qua 2 phút và 5 đáp án liên tiếp chính xác. Chúc mừng. Khó quá. Hãy thử một người mà có khả năng chiến thắng cao. Thôi Bêu, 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 bêu. Thôi. Bêu nhá. Thôi nhá. Thanh Duy. Tại vì Piu Và cái- Bêu, bêu, Diêu, bêu, Diêu. bêu, bêu, bêu. Lần này là thi như hai người đàn ông ấy nhá. 1, 2, 2, 3. 3. Quyết định ở phần người thắng. Đi trước luôn đi. Piu, Piu, Anh trước đi đi. trước đi. Lên. Ok. Và bây giờ chúng ta cùng gặp gỡ lại một lần nữa phiêu diêu trong chương trình nhanh chớp. Con gì có 5 ký tự? Mèo. Không chính xác. Đó là một sự lựa chọn đại để mình cho đến hết thời gian. Ai biết? Con đường. Con đường. Đúng rồi. Chính xác. Hoặc là con ngỗng. Từ từ. Con gì không đầu, không cổ, mắt ở trên thân? Con gì không đầu, không cổ mà mắt ở trên thân? Trên cửa gì trên? Dạ không. Cửa gì mà đỏ mặt vậy cưng? Trời ơi. Rồi mà tai đỏ luôn này Trinh. Mày tới chị. Của anh con này là con động vật hay là con Đừng hỏi. Chưa bao Tiêu giờ gặp nhanh hả? ơi, thời gian hết rồi kìa. con xe? Con xe là con gì không chính xác? Đó là con gì? Con sâu đúng không anh? Ốc sên hay con rùa gì đó. Con cua. À đúng rồi. Hoặc là con thuyền. Con gì có cánh mà lại biết bơi, ngày xuống ao chơi, đêm về đẻ trứng? Trời ơi, 1 tuổi 2 tuổi cũng biết. Con này em biết luôn. Ngày xuống ao chơi, Đêm về đẻ trứng. đêm về đẻ trứng. Nên là một trong những cái thơ gọi là ở lớp 1, lớp 2 Mầm non á, Em mầm biết cái non. con này rồi. Những cái này thì em lại không biết. mầm non luôn, đúng rồi. Mầm non á, ngày những xưa cái em đi này- học mầm non đó. Ủa, em nhớ gì? tới giờ luôn hả? Con gì? Em nhớ đến giờ luôn. Ngày xuống ao chơi, đêm về đẻ trứng. Con vịt. Chính xác. Đó chứ còn ai nữa. Quốc gia nào nổi tiếng với món mì spaghetti? Trời ơi. Trời ơi dễ lắm luôn á. Ý. Chính xác. Nằm ngay trong lòng lãnh thổ Italy nhưng vẫn được coi là một quốc gia riêng biệt. Vatican. Chính xác. Sau khi ăn thịt con mồi, cá sấu có rơi nước mắt hay không? Có. Chính xác. Ủa? Có luôn hả? Tuyến lệ của cá sấu nằm ở gần cổ họng. Cá sấu rơi nước mắt sau khi ăn thịt con mồi. Đó là cái nguyên lý sinh học của nó, chứ không phải nó khóc lóc gì cả. Em tưởng là nó nuốt vô nó nghẹn quá. Nãy trả lời có thôi anh. Cây gì chẳng dám mua bán, ngày nào cũng có nhiều người đến tìm? Cây gì chẳng dám mua bán à? Gì vậy? Nè, Trời ơi, cây gì mà bà cầm cái váy bà xé vậy nè. Không. Không, khàn tiếng. Dạ. Quay. Kỳ quá, kỳ quá. mình chơi đến vòng bán kết rồi, mình phải sang lên. Ngày nào cũng có nhiều người đến tìm. Đại đi hết thời gian Xong rồi. chị nữa thấy Ok. cái gì mà. Cây kiosk. Cây kiosk không chính xác. Ai biết? Phương Trinh biết câu này. Cây ATM, cây rút ngân Đúng rồi, hàng. cây ATM rút tiền. Nhân vật hoạt hình chuột Mickey đeo găng tay màu gì? Đeo găng tay màu đen. Không chính xác, màu trắng. Trắng chứ. Màu trắng. Đúng rồi. Bàn tay của chuột Mickey có bao nhiêu ngón? Bàn tay 4 ngón. chính xác. Nơi hẹp nhất nước ta thuộc tỉnh nào? Nơi hẹp nhất Hà Tĩnh. Quảng Bình. Ơi. Trong đội bóng U23 Việt Nam có 2 cầu thủ cùng họ, cùng quê, cùng nhà. Đó là Mấy câu này dễ sao không cho em trả lời này. Em có xem bóng đá, em đọc tin thôi chứ em không đọc về các Rồi trả lời. Trinh. Trinh. Rồi, không chính xác. Ai biết? Bùi Tiến Dũng. Cây gì đổi chất lỏng lấy chất rắn? Cái gì ạ? Cây gì đổi chất lỏng lấy chất rắn? Đổi chất lỏng lấy chất rắn. Ơ, phải rồi không? Cái gì đổi chứ? Em biết cái này rồi. Biết không? Biết. Hết giờ. Đó là cây xăng, là nó đưa chất lỏng cho người ta lấy tiền về.
Như vậy là Phiêu Diêu mang về được 4 đáp án chính xác liên tiếp. Chúc mừng. Như vậy là chúng ta có thấy Phiêu Diêu cũng rất là vất vả để vượt qua rồi. Cùng gặp gỡ lại Thanh Duy. Rồi. Phiêu Diêu được mấy câu? 4 câu. Ồ, thực ra cũng nhiều đó. Nhiều lắm Nhưng luôn mà á. em nghĩ là anh biết hết luôn á. Thiệt không? Không. Em nghĩ là anh biết nhiều. Em nghĩ anh trả lời được. Hên xui. Lên nào. Lên đi. Một lần nữa quay trở lại với Thanh Duy với chương trình Nhanh Như Chớp. Câu đầu tiên, con gì có 5 ký tự? Con chữ. Chữ không chính xác. Không được. 5 từ. Con ngỗng cũng 5 ký tự. Anh nói là ký tự. À ok. Con gì không đầu không cổ, mắt ở trên thân? Con gì không đầu không cổ mà mắt nó lại ở trên thân? Mắt ở trên thân, không đầu không cổ. Em nghĩ là con cua. Hay quá. Cố lên Duy ơi. Con gì có cánh mà lại biết bơi, ngày xuống ao chơi, đêm về đẻ trứng? Trời ơi. Con gì có cánh mà lại biết bơi, Ngày xuống ao chơi, đêm về đẻ trứng. Ngày xưa lớp mẫu giáo đã học đêm rồi. về đẻ trứng. Đó là con vịt. Đúng rồi. Rồi ghê Quốc quá. gia nào nổi tiếng với món mì spaghetti? Đó là Italy. Nằm ngay trong lòng lãnh thổ Italy nhưng vẫn được coi là một quốc gia riêng biệt. Vatican. Chính xác. Anh Duy ơi, cố lên. Cố gắng nha, một câu thôi là sang bằng tỷ số chung cuộc. Dạ. Sau khi ăn thịt con mồi, cá sấu có rơi nước mắt hay không? Cá sấu có rơi nước mắt nhưng không quan trọng ở việc là ăn thịt con mồi hay không. Ủa gì kỳ vậy? Hay là có hay không? Có hay không thôi. Tùy nó chứ. Như vậy là không chính xác. Hồi nãy em nói đúng rồi đó. Có đó. Cơ chế sinh học của nó là sau khi ăn thịt con mồi sẽ rơi nước mắt. Hồi nãy tới đó được rồi, giải thích chi? Cái gì chẳng dám bán mua, ngày nào cũng có nhiều người đến tìm. Cây gì chẳng dám bán mua, ngày nào cũng có. Ngày nào nó cũng ói ra hút vào. Hút vào. Ngày nào cũng phải ói ra hút vào, đó là cây ATM. Chính xác. Nhân vật hoạt hình chuột Mickey đeo găng tay màu gì? Đeo gì? Găng tay. Màu trắng. Bàn tay của chuột Mickey có bao nhiêu ngón? 4 ngón. Câu này rất dễ nhưng mà sợ Duy là nhiều khi là quên hay là chưa từng nè, nhưng mà câu này rất là dễ luôn á. Nơi hẹp nhất nước ta thuộc tỉnh nào? Nơi hẹp nhất nước ta chết. Bề ngang đó. Nó nằm ở khu miền Trung á. Đúng Chính rồi. xác luôn. Đúng rồi. Mà nó nằm đó. từ Đà Nẵng đi lên xíu nè. Tầm nó đó. Cái tầm mà anh Giang, cái tầm Tầm 7 đó. cái tầm kìa. Mình thắng rồi. Thắng vậy là mình 1-0 mình thắng rồi. Uổng quá, như vậy là ở lượt này thì Tỉnh nào vậy? Quảng Bình. Không biết, em không biết thiệt, xin lỗi. Sorry. Ở lượt này mình hòa thì mình vẫn còn thua ở lượt trước. Được trước. Là tỷ số chung cuộc là 2-1. Như vậy là sau nhiều lượt chơi căng thẳng, đua dí lẫn nhau, các bạn đã xích sao trong tỷ số. Và đội mình không phải là không hay nữa nha, không may mắn. Bởi vì sao? Nhiều khi cái đáp án đó mình nghĩ vậy mình không chịu trả lời, nó hết uổng quá. Thì nó uổng ghê luôn á. Không sao. Bọn em lên truyền hình nhiều rồi, nhường cho các anh chị một tí cũng được. Dạ. Chúng ta ra về với phần thưởng là 9 triệu đồng. Chúng ta đang cầm trong tay một cái vé vào chung kết. Chung kết là gì? Là một là quán quân, hai là á quân. Ủa vậy là đội em là top 3 rồi phải không? Hả? Đội em là top 3 rồi. Top 3 trong chương trình này không có ý nghĩa. Chúng ta bây giờ đừng nói gì thêm nữa. Một là quán quân, hai là á quân. Hết. Và điều gì nữa? Trong tay có giải thưởng rồi, một voucher rồi, và bước vào vòng đặc biệt để kiếm một chút xăng cộ, tiền make up đồ này nọ, áo quần rồi. Rồi, mời các bạn bước vào vòng đặc biệt.
Như vậy là chúng ta xuất sắc. Hiện tại đang rất là vui vì sao? Vì có trong tay một cái vé vào chung kết. Trước sau gì cũng một là quán quân hay là Á quân thôi. Và tiền thưởng đã công bố rồi. Bây giờ sẽ là vòng đặc biệt, lấy thêm một ít về đổ xăng, mua sữa cho các con, mua sữa cho mẹ hoặc là cho gia đình, mua quà cho các bạn đó. Thì cái luật thì đã biết rồi, thì 60 giây để đưa ra 20 đáp án, liệt kê ra, sau đó đúng hết 20 đáp án thì mang về 80 triệu đồng tiền thưởng rất cao nha. Ai là người đầu tiên bước chân lên, sau đó đập tay vào giành quyền trả lời, sau đó người tiếp theo cứ liên tục như vậy. Nếu người tiếp theo họ không biết thì mình nhắc nhưng mà không được giành cái lượt đó. Ok. Kể tên 20 bài hát của nhạc sĩ Trịnh Công Sơn được phép lưu hành. Diễm Sương. Chính xác. Cha. Cái gì? Tình cha của anh Ngọc Sơn. Diễm Sương. Cát bụi. Cát bụi lên. Cát bụi. Đang nằm ngồi. Cái gì? Phải. Đường xưa đã khép. Trịnh Công Sơn. Trịnh Công Sơn. Anh chịu, cái này anh chịu thật sự. Trịnh Công Sơn. Đêm thấy ta là thác đổ. Trịnh Công Sơn, trời ơi chết rồi. Trịnh, nhạc Trịnh. Chịu, cái này anh chịu. Không cần thời gian nữa đâu, thưa quý vị. Không cần thời gian nữa đâu, thưa quý vị. Vì họ đã dừng chơi rồi. Họ đã dừng chơi rồi. Có thể đổi chủ đề Cái này quá khó thật sự. Cho em đổi chủ đề lần cuối được không? Kính thưa quý vị thân mến, như vậy là những người chơi của chúng tôi là những người K-pop hoặc là nhạc trữ tình hoặc là nhạc lãng mạn, không biết nhiều về nhạc của cố nhạc sĩ lừng danh Trịnh Công Sơn, người mà đi vào huyền thoại của âm nhạc Việt Nam. Rất là tiếc ha, các bạn không hoàn thành được 20 đáp án, rất là tiếc. Mời các bạn lên đây. Các bạn không sao hết, vẫn mang về được giá trị tiền thưởng là 15 triệu đồng. Đây là voucher của nhà tài trợ hệ thống mua sắm Sài Gòn Nguyễn Kim. Với sự đồng hành của chương trình khuyến mại Big Bang 2018, Chúng ta hẹn gặp lại ở đêm chung kết để đấu với người ta. Đêm đó mới là giải thưởng nhiều. Còn bây giờ đừng quan tâm nha. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi chương trình của chúng tôi. Chương trình chủ đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với công ty Đông Tây Promotion thực hiện, được phát sóng vào lúc 21 giờ thứ ba hàng tuần trên HTV7. Xin chào tạm biệt, hẹn tuần sau với chương trình Nhanh Như Chớp. Nhóm chúng em mang tên là Tam Ca Ba Áo Sơ Mi Trắng Kính Cận. Quận 7 không có quận 7. Trời trời, thiệt luôn á. Hiện tại là đang sống độc thân hay là đã có một nửa của mình? Dạ hiện tại em đang sống với độc thân. Sống với một người tên là độc thân. Đúng rồi. Đúng rồi. Quận 1 không có phường 1. Trời ơi! Trời ơi! Will không buồn, không thất tình, không cô đơn. Không có chọn đâu. Coi ở ngoài á. Có thật mà. Trời ơi, cái gì vậy? Ông gì vậy này? Tức là nói về giống như là tâm lý của mình đó, như là mình mềm yếu, mềm lòng. Lên. Đúng rồi. 3 câu nữa. Rất tiếc là bạn chỉ mang về 6 thôi, trong khi Quang Tung mang về 3. Xin chia buồn. Ôi lừa mình. Làm em buồn. Nguyễn Kim và Big Bang bùng nổ giảm giá, mua ngay đừng chờ, chỉ có tại Nguyễn Kim.